Này mình chia sẻ cho mọi người là cây này là cây húng chanh. Mọi người nhìn kỹ nha. Đó, nhìn thật kỹ này. Mình gọi là cây húng chanh. Cái cây này chữa ho rất tốt nha mọi người. Bây giờ mình sẽ hái một ít về, mình hướng dẫn cho mọi người cách dùng như thế nào nha mọi người. Mọi người tiếp tục theo dõi nha. Đấy, bây giờ mình sẽ rửa lá húng chanh nha mọi người. Đấy, mình rửa xong mình vớt ra để ráo nước. Đấy, khi lá húng chanh mình được ráo nước rồi thì mình bắt đầu thái thật nhỏ ra mọi người. Đấy, bây giờ mình dùng kéo mình cắt nhỏ ra. Đấy, lá húng chanh này là mình chữa ho cực kỳ là tốt, chữa ho ví dụ như là trẻ em và người lớn, như là bị ho do viêm amidan này, ho viêm họng này. Đấy thì mình sẽ dùng cái lá húng chanh này là thái nhỏ ra này, cho mật ong vào, cho một chút mật ong vào thì ra mới cho vào nồi cơm hấp cơm, hoặc là cho một chút nước vào nồi để mình đun cho nó chín lên, rồi là mình ăn sáng và trưa và tối nha mọi người. Ngày ta dùng 3 bữa, sau khi ăn nha mọi người, sau khi ăn cơm xong ta mới dùng. Tối thì lúc mình đi ngủ thì mình bắt đầu mới dùng. Để chữa ho rất tốt nha mọi người. Thì mình sẽ dùng cái lá nó già, càng già càng tốt nha mọi người. Lá già thì nó sẽ tốt hơn là lá non. Đấy, mình sẽ thái xong rồi mọi người. Đấy. Hơi nhiều đấy, chỗ này phải 2 người dùng một bữa. Đây là mật ong này, mật ong nguyên chất. Giờ mình cho mật ong vào. Đấy. Cái này khoảng 1 thìa mật ong nha mọi người. Đấy, bằng này lá này cho 1 thìa mật ong. Mình trộn đều lên. Trộn đều lên nha. Đấy, giờ mình trộn đều, mình mới cho vào nồi hấp nhé mọi người. Đấy, mình đã để sẵn nồi nước này cho mọi người. Bây giờ mình sẽ cho cái bát này vào thì ta đun sôi lên 15 phút là được nhé mọi người. Giờ mình chuẩn bị đun nhé. Vậy đã sôi rồi mọi người. Bây giờ mình đậy vào là 15 phút sau là được. Đấy, vậy đã được 15 phút rồi nhé mọi người. Bây giờ đã chín rồi, bây giờ mình nhấc ra nhé. Giờ mình mở vung để cho nó nguội còn ấm ấm thì bắt đầu mới dùng nhé mọi người. Đấy. Đấy, khi chín thì sẽ cái nước của cái lá húng chanh này nó ra cùng với mật ong nhé mọi người. Đấy, được rất nhiều nhé. Đấy, vậy nó nguội còn hơi ấm thì mình bây giờ mình mới dằm ra nha, dằm cho nó ra nước kỹ. Đấy, rất là chi là nhiều nước mọi người. Rồi mình mới chắt ra bát. Đấy, được nhiều mọi người. Đấy, cái này chia làm 2 bữa nha mọi người.
Đấy, mình đã san ra 2 bữa rồi mọi người. Cái này uống nó có vị ngọt của mật ong và vị lá chanh thì nó hơi chua nhẹ và hơi chát nhẹ nha mọi người. Bây giờ mình mang cho con gái mình uống nha, nếu mình bị ho.